Cơ tòa kết thúc tranh luận về cuộc chiến thủ môn ở Real Madrid. Màn trình diễn ấn tượng từ khi tái xuất giúp Thibaut Courtois ghi điểm trong mắt huấn luyện viên Carlo Ancelotti lẫn người hâm mộ Real Madrid. Từ khi trở lại, Courtois giúp Real Madrid giữ sạch lưới 3 trận liên tiếp ở La Liga. Trong chiến thắng 5 không của Los Blancos trước Deportivo Alaves thuộc vòng 36 La Liga rạng sáng ngày 15 tháng 5 giờ Hà Nội, thủ thành người bị chơi xuất sắc, có đến 10 pha cứu thua. Real Madrid thắng đậm, ở đó vai trò của Courtois ấn tượng không kém các cầu thủ trên hàng công. Nếu không phải thủ môn người bị đứng trong khung thành, khó có tên tuổi nào có thể giúp câu lạc bộ giữ sạch lưới trước đối thủ chơi lan xả. Trên sân Santiago Bernabeu, Alaves tung ra 18 cú sút, trong đó có 10 pha dứt điểm trúng mục tiêu nhưng tất cả đều bị Courtois cản phá. Sau Casillas năm 2008, Courtois là thủ môn đầu tiên của Real Madrid có 10 pha cứu thua trong một trận giữ sạch lưới ở La Liga. Khi mới trở lại, Courtois khiến nhiều cổ động viên của Los Blancos lo ngại về phong độ và cảm giác bóng sau gần 9 tháng không thể thi đấu do chấn thương. Tuy nhiên, một sao tuyển bị chứng tỏ đẳng cấp của bản thân là điều không thể nghi ngờ. Trong trận gặp Cadiz, Courtois giúp Los Blancos giữ sạch lưới. Đó cũng là trận đấu Real Madrid giành chiến thắng đậm 3-0, qua đó vô địch La Liga sớm 4 vòng đấu. Đến trận gặp Granada, dù Real Madrid tung ra đội hình 2, Courtois tiếp tục duy trì sự ổn định. Đại diện thủ đô Tây Ban Nha cũng hủy diệt đối thủ với 4-0. Sau 3 trận bắt chính tại La Liga mùa này, Courtois giữ sạch lưới. Màn trình diễn giúp anh dập tắt những nghi ngờ cũng như bàn cãi về quyết định lựa chọn anh làm thủ môn chính trong trận chung kết Champions League sắp tới của huấn luyện viên Ancelotti. Ronaldo gây sốc khi treo giày ở Al-Nassr năm 41 tuổi. Ngôi sao Bồ Đào Nha Cristiano Ronaldo sẽ gia hạn hợp đồng với đội bóng Al-Nassr thuộc giải Saudi Pro League cho đến cuối mùa giải 2026, nghĩa là anh chơi bóng đến năm 41 tuổi mới giải nghệ. Hợp đồng hiện tại của Ronaldo sẽ hết hạn vào tháng 6 năm 2025, nhưng tiền đạo người Bồ Đào Nha mong muốn tiếp tục gắn bó với đội bóng này. Theo nhà báo người Anh Ben Jacob, lão tướng Ronaldo không loại trừ khả năng ở lại Al-Nassr cho đến khi anh 41 tuổi. Đẳng cấp vượt trội của Ronaldo là ngôi sao lớn đầu tiên chuyển đến Saudi Pro League sau khi hợp đồng của anh tại Manchester United bị chấm dứt sớm vào cuối năm 2022. Kể từ khi anh đến vào tháng 1 năm 2023, hàng loạt cầu thủ bóng đá hàng đầu thế giới đã theo bước Ronaldo chuyển đến làng bóng Saudi Arabia, nâng cao chất lượng chung của giải đấu. Dù đã 39 tuổi, Ronaldo vẫn đang thi đấu xuất sắc như thể anh là một loại rượu vang ngon, càng để lâu càng thơm. Tổng cộng, Ronaldo đã ghi được 56 bàn thắng và có 14 lần kiến tạo trong 60 trận đấu cho Al-Nassr và đang dẫn đầu cuộc đua giải vàng của mùa giải 2023 đến 2024 với 33 bàn thắng trong 28 trận. Việc gia hạn bản quyền phát sóng của Saudi Pro League có mặt ngôi sao hàng đầu thế giới cũng là một vấn đề quan trọng. Với các hợp đồng hiện tại sẽ hết hạn vào năm 2025, Liên đoàn bóng đá Saudi Arabia rất muốn giữ Ronaldo để duy trì sự quan tâm của công chúng cho chu kỳ bản quyền truyền hình tiếp theo. Về khía cạnh chuyên môn, với việc Cristiano Ronaldo tiếp tục thể hiện phong độ xuất sắc trên sân cỏ, không có gì ngạc nhiên khi Al-Nassr sớm tiến hành các bước cụ thể để thực hiện việc gia hạn hợp đồng. So với trình độ chung của cầu thủ đang chơi bóng ở Saudi Arabia, ngôi sao Ronaldo dù qua hàng lão tướng đã lâu vẫn có thể chạy tốt và duy trì đẳng cấp ghi bàn vốn có của mình. Al-Nassr tính toán nhân lực cho đội hình xoay quanh Ronaldo. Đội bóng lớn của Saudi Arabia chuẩn bị có động thái thanh lọc lực lượng để chạy đua danh hiệu trong mùa giải mới. Cựu thủ môn của Arsenal David Ospina, này đã 35 tuổi, sẽ rời câu lạc bộ theo dạng chuyển nhượng tự do vào cuối mùa giải. Anh đã gia nhập Al-Nassr từ tháng 7 năm 2022 và giữ sạch lưới 14 trận trong 26 lần ra sân. Một ngôi sao khác cũng bị chuyển đi là Aymeric Laporte, 29 tuổi. Laporte đầu quân cho Al-Nassr từ Manchester City vào đầu mùa giải 2024 đến 2025 với giá 27,5 triệu euro. Trung vệ này đã góp công giữ sạch lưới 13 trận và có 5 bàn thắng trong 37 trận đấu trên mọi mặt trận. Thành tích này làm cho việc Laporte bị đưa vào danh sách chuyển nhượng khá bất ngờ. Theo nhà báo người Ý Rudy Galletti, đội bóng của đầu tàu Ronaldo sẵn sàng lắng nghe các lời đề nghị gia hạn tiếp theo cho Anderson Talisca trong mùa hè này. Tiền đạo người Brazil Talisca là một trong những cầu thủ ghi bàn hàng đầu cho Al-Nassr kể từ khi anh đến vào tháng 7 năm 2021, với 68 bàn thắng và 10 lần kiến tạo trong 85 trận đấu trên mọi đấu trường. Tuy nhiên, Talisca mới đây đã gặp phải chấn thương đùi nghiêm trọng, khiến cơ hội của Al-Nassr trong giải đấu bị ảnh hưởng, đứng thứ hai sau Al Hilal cũng như tại AFC Champions League. Talisca đã ghi được 25 bàn thắng trong cùng số trận đấu, cộng thêm 4 đường kiến tạo và đã hình thành một mối quan hệ tấn công mạnh mẽ bên cạnh Ronaldo. Cũng cần biết từ mùa giải tới, các đội bóng của Saudi Pro League sẽ được phép đăng ký 10 cầu thủ nước ngoài thay vì 8 như hiện tại. Tuy nhiên, hai trong số những cầu thủ đó phải sinh sau năm 2003. Với những thay đổi về luật lệ mới, sẽ rất thú vị khi xem Al-Nassr sẽ xây dựng đội hình xung quanh Cristiano Ronaldo như thế nào.